Bill Gates bỏ học làm tỷ phú, nên bỏ học cũng sẽ thành công. Bạn đã nghe câu này bao nhiêu lần trong đời? Trong thế giới của những lời truyền cảm hứng, đây là một trong những câu nói độc hại nhất nhưng lại được tung hô nhiều nhất. Bạn nhìn thấy những tấm gương đó, bạn trầm trồ ngưỡng mộ và não bộ của bạn, một cỗ máy khao khát những lối tắt, bắt đầu vẽ nên một viễn cảnh tươi đẹp. Chỉ cần mình cũng bỏ học, chỉ cần mình cũng dám đánh đổi, mình cũng sẽ trở thành một biểu tượng như họ. Nhưng hãy dừng lại một chút. Bạn có bao giờ tự hỏi, liệu mình đang nhìn thấy toàn bộ sự thật hay chỉ là một mảnh cắt được chọn lọc kỹ lưỡng? Khi bạn nhìn vào một danh sách các tỷ phú, các doanh nhân lừng lẫy, bạn đang nhìn vào những người đã sống sót qua một cuộc sàng lọc khốc liệt nhất của thực tế. Họ giống như những vận động viên về đích đầu tiên trong một cuộc marathon mà hàng triệu người khác đã bỏ cuộc giữa chừng. Nhưng điều nguy hiểm là truyền thông không đưa tin về những người bỏ cuộc, sách vở không viết về những người thất bại. Bạn nghe về những người thắng cuộc và tin rằng đó là một công thức, một lộ trình có sẵn. Bạn đang rơi vào một cái bẫy tâm lý mà ngay cả những người thông minh nhất cũng khó lòng thoát khỏi. Đây chính là survivorship bias, thiên kiến sống sót. Trong tâm lý học, đây là xu hướng chỉ tập trung vào những người hoặc những vật đã vượt qua được một quá trình sàng lọc mà bỏ qua hoàn toàn những đối tượng đã bị loại bỏ vì chúng không còn hiển hiện để chúng ta quan sát. Hãy tưởng tượng não bộ của bạn là một thám tử. Một thám tử giỏi phải quan sát tất cả hiện trường của vụ án thành công lẫn hiện trường của những vụ án thất bại. Nhưng não bộ của chúng ta lại là một thám tử lười biếng. Nó chỉ thích nhìn vào những gì hào nhoáng nhất, những gì còn sót lại trên mặt bàn. Những người không sống sót, những kẻ đã cố gắng hết sức nhưng cuối cùng vẫn cắn tay, giống như những bóng ma. Họ biến mất khỏi các tiêu đề báo, họ không có trang Wikipedia và chắc chắn họ không đi diễn thuyết về công thức thành công. Khi dữ liệu về thất bại bị xóa sạch khỏi bảng xếp hạng, não bạn tự động mặc định rằng chỉ cần làm như người thắng cuộc là sẽ thắng. Đây chính là lỗi hệ thống khiến bạn lạc lối. Bạn đang cố gắng xây dựng một ngôi nhà trên nền móng của sự thiếu hụt thông tin. Bạn tin vào xác suất thắng 100% chỉ vì bạn chưa bao giờ nhìn thấy bóng dáng của sự thất bại. Nhưng bạn quên mất một điều. Có hàng ngàn, thậm chí hàng triệu người khác cũng dậy từ 4 giờ sáng, cũng uống nước ép, cũng cô độc, nhưng họ vẫn trắng tay. Tại sao? Vì thành công của người kia không đến từ việc dậy sớm, nó đến từ hàng trăm biến số khác mà họ không kể, hoặc chính bản thân họ cũng không nhận ra. Sự may mắn của thị trường, mạng lưới quan hệ từ gia đình, sự thay đổi của công nghệ đúng thời điểm. Khi chúng ta bỏ qua hoàn toàn những người thất bại, chúng ta đang làm việc với một bộ dữ liệu bị bóp méo. Bạn đang nhìn thấy một bức tranh chỉ có một màu rực rỡ, mà hoàn toàn quên mất rằng màu đen của thất bại mới là thứ tạo nên độ sâu cho bức tranh đó. Vậy làm sao để thoát ra? Đừng chỉ nhìn vào người thành công để copy công thức, hãy bắt đầu nhìn vào cả những người thất bại. Đừng bao giờ hỏi họ đã làm gì để thắng, hãy hỏi họ đã gặp phải những khó khăn gì mà hàng triệu người khác cũng gặp phải nhưng không thể vượt qua. Khi bạn bắt đầu đặt câu hỏi đó, bạn sẽ thấy bức tranh thay đổi hoàn toàn. Bạn sẽ thấy rằng ranh giới giữa thành công và thất bại mong manh hơn bạn tưởng rất nhiều. Để hiểu sâu hơn về thiên kiến sống sót, hãy quay ngược thời gian về Thế chiến thứ hai. Quân đội Mỹ lúc đó đang đối mặt với một vấn đề sinh tử. Máy bay của họ khi đi làm nhiệm vụ trở về thường bị đạn bắn thủng lỗ chỗ. Các kỹ sư quân đội đã thực hiện một cuộc thống kê. Họ lấy tất cả những chiếc máy bay sống sót trở về, vẽ sơ đồ các vết đạn. Kết quả hiện lên rất rõ ràng. Vết đạn tập trung dày đặc ở phần cánh, phần đuôi và thân máy bay. Ngay lập tức, các tướng lĩnh đưa ra quyết định, chúng ta phải gia cố thép dày hơn vào những vị trí đó để bảo vệ máy bay. Nghe có vẻ hợp lý đúng không? Nếu cái máy bay bị bắn nhiều nhất, thì đó là nơi nguy hiểm nhất, cần được bảo vệ nhất. Nhưng đây chính là lúc thiên kiến sống sót xuất hiện và suýt chút nữa đã khiến quân đội Mỹ trả giá bằng xương máu. Họ đang chỉ nhìn vào những gì còn tồn tại. Họ đang tập trung vào những chiếc máy bay đã may mắn sống sót trở về. May mắn thay, một nhà toán học tên là Abraham Wald đã xuất hiện và ngăn cản kế hoạch đó. Ông ấy nói một câu khiến tất cả phải lặng người. Chúng ta không cần gia cố vào những chỗ có vết đạn, chúng ta phải gia cố vào những chỗ không có vết đạn. Tại sao ư? Hãy dùng tư duy ngược. Những chiếc máy bay trở về có vết đạn ở cánh, nghĩa là dù bị bắn vào cánh, chúng vẫn có thể bay về căn cứ. Những vết đạn đó chứng minh rằng trúng đạn ở cánh không gây ra tử vong. Ngược lại, những chiếc máy bay không có vết đạn ở động cơ, ở buồng lái hay bình xăng, không phải vì chúng quá may mắn không bị bắn. Sự thật là những chiếc bị bắn vào động cơ đã rơi hết rồi. Chúng nằm lại dưới đáy biển, dưới lòng đất và không bao giờ có cơ hội quay về để các kỹ sư vẽ vết đạn lên sơ đồ. Bài học từ Abraham Wald không chỉ là về máy bay, đó là bài học về cách chúng ta xử lý thông tin hàng ngày. Khi bạn thấy một công ty khởi nghiệp thành công, bạn thường cố gắng copy những gì họ đang làm. Văn hóa công ty, cách họ marketing, cách họ tuyển dụng.
nhưng đó chính là bạn đang gia cố vào cánh máy bay. Bạn đang copy những thứ mà ngay cả khi làm sai, công ty đó vẫn sống sót để bạn thấy. Bạn thường bỏ qua những công ty thất bại, những chiếc máy bay đã rơi. Bạn không biết họ đã làm gì với động cơ của mình, họ đã quản lý tài chính ra sao, hay họ đã mắc sai lầm gì ở khâu sản xuất khiến họ không thể tồn tại. Nếu bạn muốn thành công, đừng chỉ nhìn vào những người đang đứng trên đỉnh cao. Hãy nhìn vào những xác máy bay xung quanh bạn. Hãy phân tích tại sao họ rơi, tại sao họ không thể quay trở lại căn cứ. Đó mới là những dữ liệu đắt giá nhất vì nó cho bạn biết chính xác nơi nào chí mạng cần phải bảo vệ. Vậy làm sao để áp dụng tư duy, gia cố vào chỗ không thủng trong cuộc sống hàng ngày? Rất đơn giản nhưng cực kỳ khó thực hiện. Mỗi khi bạn định bắt chước một người thành công, hãy tự đặt ra 3 câu hỏi. 1. Những yếu tố nào của họ là thực sự mang tính quyết định và yếu tố nào chỉ là sự may mắn ngẫu nhiên? 2. Có bao nhiêu người khác cũng làm y hệt họ nhưng đã thất bại hoàn toàn? 3. Nếu mình làm theo cách này, rủi ro lớn nhất mà mình không nhìn thấy là gì? Đừng để những cánh máy bay đầy lỗ đạn đánh lừa bạn. Sự thành công của người khác là thứ hiển hiện, nhưng thất bại của họ và của hàng triệu người khác mới là thứ dạy cho bạn cách để tồn tại. Hãy là người luôn đi tìm những chiếc máy bay đã rơi, thay vì chỉ chăm chú đếm vết đạn trên những chiếc đã về đích. Đó chính là đỉnh cao của tư duy phản biện. Bạn đã sẵn sàng để tư duy ngược cùng chuyện của não chưa? Đừng quên like video này nếu bạn thấy tư duy này đã thay đổi góc nhìn của bạn về sự thành công. Bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao các buổi hội thảo làm giàu, các bài diễn thuyết của những doanh nhân tỷ đô luôn nghe rất thuyết phục không? Không phải vì họ nói dối, mà vì họ đang trình bày một bản báo cáo đã được gọt giũa. Khi một người đã thành công, bộ não của họ và cả bộ não của người nghe sẽ có xu hướng hợp lý hóa quá khứ. Họ nhìn lại những quyết định trong quá khứ và tự nhủ, chắc chắn mình đã thành công là nhờ tầm nhìn này. Mà họ vô tình quên mất hàng tá quyết định sai lầm khác đã suýt khiến họ phá sản, nhưng may mắn là thị trường đã cứu họ. Chúng ta đang sống trong thời đại của sự bất đối xứng thông tin cực đoan. Khi bạn đọc một cuốn sách dạy cách để trở thành tỷ phú, bạn đang đọc dữ liệu từ một người chiến thắng. Bạn không bao giờ nhận được cuốn sách từ hàng triệu người đã thử làm y hệt nhưng bị loại khỏi cuộc chơi. Kết quả là gì? Bạn đang học cách để thắng dựa trên một tập dữ liệu thiếu hụt dữ liệu về thất bại. Đó chính là thuốc độc. Bạn không biết được đâu là biến số cốt lõi tạo nên thành công và đâu chỉ là những hành động thừa thãi mà người kia làm chỉ để do có. Lỗi sai lớn nhất của chúng ta khi nghe lời khuyên là nhầm lẫn giữa tương quan và nhân quả. Một tỷ phú nói, tôi thành công vì tôi luôn mặc áo phông xám mỗi ngày. Bạn tin rằng nếu bạn mặc áo phông xám, bạn sẽ giàu. Nghe thật nực cười, nhưng đó chính là tư duy bạn đang áp dụng khi bạn cố bắt chước thói quen của người thành công mà không hiểu bản chất. Sự thật là, có thể họ thành công mặc dù họ mặc áo phông xám, hoặc việc mặc áo phông xám chỉ là một sở thích cá nhân không hề liên quan đến năng lực điều hành. Nhưng vì họ thành công, não bộ chúng ta mặc định mọi hành động của họ đều là bí mật của thành công. Bạn đang nhặt nhạnh những mảnh vụn hành vi vô thưởng vô phạt và cố lắp ghép chúng thành một công thức vạn năng. Khi bạn làm điều đó, bạn không chỉ lãng phí thời gian mà bạn còn đang tự gạt mình ra khỏi con đường thực sự phù hợp với năng lực của bản thân. Vậy làm thế nào để không bị đầu độc bởi những công thức hào nhoáng đó? Bạn cần phải học cách đặt những câu hỏi mang tính sát thủ. Lần tới khi nghe một lời khuyên từ bất kỳ ai, hãy khoan gật đầu. Hãy tự hỏi, nếu hàng triệu người cũng làm y hệt lời khuyên này nhưng vẫn thất bại, thì yếu tố nào khác biệt đã giúp người này thành công mà không phải là lời khuyên đó? Đây là kỹ thuật phân tích biến số ẩn. Những người thành công thường giấu đi hoặc chính họ cũng không nhận ra những biến số quan trọng nhất. Sự ủng hộ từ gia đình, bối cảnh kinh tế thuận lợi hay đơn giản là việc họ xuất hiện đúng chỗ vào đúng thời điểm. Những thứ đó không thể copy, không thể mô phỏng. Nhưng vì nó không thể copy, các bài diễn thuyết sẽ không bao giờ nhắc đến nó. Họ chỉ nhắc đến sự kiên trì, đam mê, những thứ nghe thì rất hay nhưng thực tế lại rất mơ hồ. Sự hoài nghi không phải là tiêu cực, nó là tấm khiên bảo vệ trí tuệ của bạn. Đừng bao giờ vội vã tin vào bất cứ công thức nào hứa hẹn tỷ lệ thành công cao. Trong kinh doanh và cuộc sống, không có công thức nào là bất biến. Cái làm nên thành công của ngày hôm nay có thể là lý do khiến bạn thất bại vào ngày mai. Lời khuyên thực sự không nằm ở những gì người ta khoe ra, mà nằm ở những gì người ta đã phải hy sinh và những thất bại họ đã phải nếm trải. Hãy tìm đọc những câu chuyện về sự phá sản, về những dự án thất bại, về những lần vấp ngã. Đó mới là nơi chứa đựng những bài học chân thực nhất, nơi không có sự tô vẽ của ánh hào quang. Hãy nhớ, khi bạn nhìn vào thất bại của người khác, bạn đang nhìn vào những rủi ro mà chính bạn cần phải tránh. Chuyện của não muốn bạn là người làm chủ dữ liệu, chứ không phải nạn nhân của những lời khuyên thiếu hụt. Bạn đã sẵn sàng để tẩy não mình khỏi những công thức độc hại chưa? Nếu có,
Hãy để lại ý kiến của bạn về một công thức thành công mà bạn từng nghe nhưng cảm thấy vô lý nhất nhé. Sau tất cả những gì chúng ta đã phân tích, câu hỏi đặt ra là làm thế nào để sống sót trong một thế giới tràn ngập thiên kiến sống sót? Câu trả lời không nằm ở việc bạn phải trở thành một nhà khoa học, mà nằm ở việc bạn phải trở thành một thám tử dữ liệu cho chính cuộc đời mình. Khi đứng trước một quyết định lớn, đừng bao giờ hỏi, những người thành công đã làm gì? Hãy đổi ngay câu hỏi thành, những người có năng lực tương tự mình nhưng đã thất bại, họ đã sai ở đâu? Việc chủ động tìm kiếm những thất bại không phải là bi quan, mà là một chiến lược quản trị rủi ro tối thượng. Khi bạn biết được các điểm rơi của người khác, bạn tự động né tránh được những hố sâu đó. Hãy tập thói quen đọc các bài viết về những dự án thất bại, những sự nghiệp dang dở. Đó là những bản đồ dẫn đường chính xác hơn bất kỳ cuốn sách dạy làm giàu nào ngoài kia, vì nó chỉ cho bạn thấy ranh giới thực sự của sự an toàn. Chúng ta đang bị bội thực thông tin. Mỗi ngày, não bộ bị tấn công bởi hàng nghìn thông điệp. Hãy làm thế này để thành công, đừng làm thế kia nếu không muốn nghèo. Để tỉnh táo, bạn cần một bộ lọc. Hãy áp dụng quy tắc, dữ liệu càng được đơn giản hóa, càng đáng ngờ. Bất cứ ai đưa cho bạn một công thức đơn giản cho một vấn đề phức tạp, họ đang hoặc là không hiểu vấn đề, hoặc là đang lừa bạn. Sự thành công thực sự luôn có hàng trăm biến số. Nếu ai đó nói với bạn rằng chỉ cần 3 bước hay chỉ cần dậy sớm là thành công, hãy đặt dấu hỏi lớn. Hãy tập trung vào những kiến thức có tính hệ thống, có chiều sâu, những thứ đòi hỏi bạn phải tư duy thay vì chỉ cần copy và dán. Sự tỉnh táo không đến từ việc đọc nhiều, nó đến từ việc chọn lọc những gì bạn nạp vào bộ não. Một sự thật mà ít ai nói với bạn, đôi khi bạn đã làm mọi thứ hoàn hảo, bạn đã né tránh mọi thất bại của người khác, nhưng bạn vẫn thất bại. Đó là thực tế nghiệt ngã. Thiên kiến sống sót khiến chúng ta tin rằng nếu chúng ta loại bỏ được mọi sai lầm thì chúng ta sẽ thắng 100%. Đó là ảo tưởng về sự kiểm soát. Hãy xây dựng một tâm thế, chấp nhận rủi ro là một phần của cuộc chơi. Thay vì cố gắng tìm kiếm công thức thành công tuyệt đối, hãy thiết kế cuộc đời bạn theo hướng phản giòn, anti-fragile, nghĩa là cuộc đời bạn trở nên mạnh mẽ hơn sau những cú va chạm. Đừng cược hết tất cả vào một công thức duy nhất, đừng bỏ hết trứng vào một giỏ chỉ vì thấy ai đó đã giàu lên nhờ cách đó. Hãy đa dạng hóa trải nghiệm và rút ra bài học từ chính những lần bạn vấp ngã. Sai lầm của chính bạn là dữ liệu quý giá nhất mà bạn có, vì nó là dữ liệu sống duy nhất mà bạn thực sự sở hữu. Đời người là một chuỗi các quyết định, và mỗi quyết định đều là một lần bạn đặt cược. Thiên kiến sống sót giống như một làn sương mù che mắt bạn cho những vực sâu. Bây giờ, khi làn sương đó đã tan đi, bạn thấy gì? Bạn thấy rằng không có con đường tắt nào cả. Bạn thấy rằng mỗi người là một hệ sinh thái riêng biệt với những điều kiện mà không ai có thể copy y hệt. Đừng để não bộ bị tê liệt bởi những hào quang của người khác. Hãy tự hào về những bước đi chậm rãi nhưng thực tế của mình. Hãy trân trọng những thất bại, vì đó là bằng chứng bạn đã dám bước ra khỏi vùng an toàn. Chuyện của não ra đời không phải để cho bạn những câu trả lời có sẵn, mà để giúp bạn đặt ra những câu hỏi đúng. Vì khi bạn hỏi đúng, bạn sẽ tự tìm ra con đường của riêng mình. Một con đường mà không ai có thể sao chép hay đánh cắp. Cảm ơn bạn đã xem hết video này. Hãy luôn giữ cái đầu lạnh và một trái tim ham học hỏi. Đừng quên like, subscribe và chia sẻ video này đến những người bạn đang cần một sự tỉnh táo cần thiết. Hẹn gặp lại bạn trong những chủ đề chuyên sâu tiếp theo.